chào tất cả mọi người, chào mừng mọi người đã đến với kênh YouTube của Noli. Trong bài học ngày hôm nay, Noli sẽ hướng dẫn cho các bạn cách để chúng ta móc một hình vuông granny như thế này. Các bạn có thể sử dụng hình vuông này để chúng ta ráp thành một chiếc chăn để các bạn trang trí phòng khách, phòng ngủ. Ngoài ra thì với cái cách để chúng ta móc cái hình vuông granny này thì các bạn có thể mở rộng hình vuông ra đến khi nào đạt được kích thước của chiếc chăn. Đầu tiên các bạn cần chuẩn bị cho Noli một cuộn len sợi. Ở đây mình sử dụng là len jean Janat của Thổ Nhĩ Kỳ, mã 17. Một cuộn là 50g, dài 160m. Các bạn sử dụng kim đan là 3,5mm và kim móc cũng là 3,5mm nhé. Ở đây mình đã sử dụng kim 3,5mm. Đây là đầu của chiếc kim. Tiếp theo các bạn cần chuẩn bị thêm một chiếc kéo để chúng ta cắt len. Và cuối cùng là một chiếc kim khâu để sau khi chúng ta móc xong thì chúng ta sẽ giấu sợi len thừa vào bên trong sản phẩm. Hoặc là các bạn sẽ sử dụng chiếc kim khâu này để ráp những cái ô hình vuông lại với nhau. Bây giờ các bạn cùng vào thực hiện với mình nhé. Các bạn sẽ gây cho Noli một vòng tròn ma thuật. Cách tạo vòng tròn ma thuật như sau. Chúng ta sẽ vòng len qua ngón tay trỏ, quay một vòng. Các bạn sẽ đâm kim vào vòng tròn, lấy len lên, rút ngón tay trỏ ra, quấn len quanh tay. Bây giờ các bạn sẽ lên cho mình là 2 mũi móc xích. Như vậy là các bạn đã vừa thực hiện xong vòng tròn ma thuật và 2 mũi móc xích. Bây giờ chúng ta sẽ móc là 3 mũi kép đơn vào trong vòng tròn ma thuật. Sau khi đã móc xong 3 mũi kép đơn, các bạn sẽ lên cho mình là 2 mũi móc xích. Chúng ta lại tiếp tục thực hiện 3 lần cụm 3 mũi kép đơn, 2 mũi móc xích là chúng ta sẽ kết thúc được hàng thứ nhất. Một, hai, ba, 2 mũi móc xích, Sau khi các bạn đã thực hiện là 4 lần cụm 3 mũi móc kép, 2 mũi móc xích, lặp lại cho đến hết hàng, thì chúng ta có thể thấy là bây giờ các bạn đã tạo được 4 góc vuông. Bây giờ các bạn sẽ trượt mũi để khép vòng. Các bạn có thể thấy ở đây là chúng ta đã tạo được hình vuông nhỏ đầu tiên này, gồm 4 góc, chính là 2 mũi móc xích. Cạnh thì là gồm có 3 mũi kép đơn. Sau khi thu nhỏ vòng tròn ma thuật, các bạn sẽ móc vòng thứ hai cho mình như sau. Bây giờ các bạn sẽ lên 2 mũi móc xích. Chúng ta sẽ đâm 3 mũi kép đơn vào trong khoảng trống đầu tiên này.
Các bạn đâm ngược lại này. 1 2 3. Sau khi mà móc xong 3 mũi kép đơn vào khoảng trống thì chúng ta tiếp tục móc vào khoảng trống kế tiếp một cụm gồm có 3 mũi kép đơn, 2 mũi móc xích, 3 mũi kép đơn. Chúng ta đã tạo được cạnh góc vuông của hàng thứ hai rồi. Bây giờ tiếp tục các bạn lại móc một cụm tương tự, 3 mũi kép đơn, 2 mũi móc xích, 3 mũi kép đơn vào. Lại được một cạnh góc vuông nữa. Ở khoảng trống cuối cùng, các bạn sẽ thực hiện nốt một cụm gồm có 3 mũi kép đơn và 2 mũi móc xích là kết thúc được hàng thứ hai. Sẽ trượt mũi và kết thúc hàng. Với hàng thứ ba, các bạn sẽ móc cho mình như sau. Ở 4 góc, chúng ta sẽ móc một cụm là 3 mũi kép đơn, 2 mũi móc xích, 3 mũi kép đơn vào cùng một khoảng trống. Ở giữa cạnh của góc vuông, chúng ta sẽ móc một cụm gồm có 3 mũi kép đơn. Các bạn sẽ lên cho mình là 2 mũi móc xích. Các bạn đâm ngược về khoảng trống đầu tiên. Sau đó ở cạnh góc vuông, các bạn sẽ chỉ móc là 3 mũi kép đơn. Tiếp theo ở góc vuông chúng ta sẽ móc là một cụm gồm có 3 mũi kép đơn, 2 mũi móc xích, 3 mũi kép đơn.
Tới cụm cuối cùng, các bạn sẽ móc cho mình là 3 mũi kép đơn, 2 mũi móc xích để kết thúc vòng. Tương tự hàng số 3 ở hàng thứ tư, mình cũng sẽ móc công thức như sau. Ở 4 góc vuông của hình vuông, mình sẽ móc một cụm gồm có 3 mũi kép đơn, 2 mũi móc xích, 3 mũi kép đơn. Góc vuông này và góc vuông này cũng như thế. Riêng ở góc vuông đầu tiên mình sẽ móc là 3 mũi kép đơn, và tới cuối hàng mình sẽ thực hiện nốt là 3 mũi kép đơn và 2 mũi móc xích. Còn ở cạnh góc vuông, mỗi khoảng trống mình sẽ móc một cụm là 3 mũi kép đơn. Cứ liên tiếp như vậy, các bạn sẽ tịnh tiến ô vuông này đến khi đạt được chiều rộng mong muốn. Bây giờ các bạn sẽ cắt len và chúng ta sẽ giấu sợi len thừa vào bên trong sản phẩm. Các bạn sẽ đâm kim ngược vào bên trong để giấu cái nút thắt lại. Chúng ta sẽ đi cái sợi len thừa vào bên trong các mũi móc. Với sợi len ở cuối như thế này thì các bạn cũng sẽ cắt đi. Noli chúc các bạn thành công nhé. Đừng quên ấn like và subscribe kênh YouTube của Noli Handmade. Bấm vào biểu tượng quả chuông để là người sớm nhất xem được video mới nhất của Noli.